ơi, chào mọi người nha. Hôm nay mình với anh Huy sẽ đi cắm trại bằng cái lều. Đây là trong xe để coi có gì. Mình đem theo nệm, máy sưởi, cái này là đồ để đồ ăn, để nướng, để đỡ đây đi. Chắc phải cột lại, xong đem theo mền. Đem rất là nhiều mền luôn. Đây, cột cái bịch này lại giùm em nha. Đây ha, chỉ không để chút nữa nó ấy xe. Bây giờ mình với anh Huy sẽ đi chợ mua thêm đồ ăn để cho ngày mai tối nay có đồ nướng tối nay ăn. Tối nay nhiệt độ có thể xuống tới 12 độ F. Là bao nhiêu độ C? Âm mấy độ C hả? Sẽ cực kỳ lạnh. Đây là lần đầu tiên mình với anh Huy đi cắm trại vào mùa đông. Tại vì bạn mình nó mới rủ đi đây thôi mà hứng lên cái đi luôn. Bây giờ mình sẽ mua hot dog để mình nướng ăn, mà nhiều loại quá không biết loại nào. Giờ muốn hot dog sausage cũng ngon. Sausage nó hơi mặn. Hot dog thì ăn không được, nhưng mà sausage thì nó hơi mặn. Hot dog của cái loại nào có flavor hay gì? Được, cái này nhìn ngon nè. Loại này là cái gì đây? Có jalapeno với lại red pepper. Cái đó chắc nó ngon á. Loại này thấy nướng nè, để thấy nướng nè. Loại này thì hơi nhỏ. Nó nhỏ quá vậy ta? Sai vậy, nhưng mà để coi có loại nào không có cái bếp luôn. Bếp nè Kìa. Mua cái bếp đó cũng được. Cái đó kìa. Kích. Cái này mới, cái đi này mới ra nè. Cùng cái bông nữa đó hả? Cái này chắc ở nhà thử đi uống cái nào ngon. Mua đó hả? Cái chỉ có 2 người uống thôi nên anh Huy mua một khay thôi. Mua được cái này chứ quýt hot dog. Xong rồi đồ này thì để chấm vô cái vịt này. Mua thêm chuối, nước, củi đốt để cho nó bắt mồi. Đâm không được. Ok, đi tính tiền thôi. Gì đại hả? Cuối cùng cũng đi. Cuối cùng đúng đi. Sau vài tiếng mua đồ chuẩn bị đâu cái xe nè không có chỗ để luôn, để quá trời là đồ chứ không thấy đường phía sau luôn. Nữa 2 tiếng rưỡi 30 phút nữa tới núi rồi. Xong nè, núi nè, lạnh thấy bà luôn. Tuyết ở trên đây nó lạnh hơn ở dưới của mình. Có tuyết chưa tan hết luôn. Tuyết ở bên đó chưa tan hết. Trời sắp tối rồi mà giờ này còn chưa tới nữa. Còn khoảng 1 tiếng nữa là sẽ tới cái chỗ mình cắm trại. Mới có tuyết đây sao? 2-3 năm trước thì mình với anh Huy cũng có đi lên đó, lên đây, nhưng mà là ở trong cái nhà. Nhưng mà đợt này quyết định đi quyết định đi ở trong cái lều. Mùa đông 25 độ hả? Nó sẽ xuống 12 độ. 12 độ hả? Sẽ xuống tới 12 độ F mà đi cắm trại bằng lều để coi thử đi cho biết rồi lần sau rồi hỏi có đi nữa. Người ta dùng mấy cái xe chạy tuyết nè, đó quá trời luôn đó, chạy đã không?
Wow, nhiều quá, cái group thì nhiều quá trời ha. Toàn là mấy ông không à. Wow, nó y chang như chiếc jet ski vậy á. Không biết nó có thắng hay không thì không biết rồi. Cái này thắng cũng được ha. Đó, nó có cái đường đi nè, cứ chạy miết đảo ha. Vui, nhìn vui quá trời. Tới rồi, lạnh quá. Có tuyết rơi luôn nha mọi người. Hả? Icing? Rất đá luôn. Chắc là phải mang thêm áo lạnh thôi chứ. Cực kỳ lạnh luôn. Tới thui rồi giờ phải dựng lều. Cái lều này có thể được ngủ được cho 8 người. Tối nay lạnh cho coi. Đó, cũng bự chứ bộ. Tuyết đang rơi. See, you can put the bed there and then, yeah. But we need to reposition this so it's not crap. Now I think this one. Trời ơi, cái này nó cho mình dựng cái lều mà nó còn vẽ ra, mình phải nằm trong cái ô. Có bạn dễ thương nè. Rộng hả? Yeah. You think two heater can be in one outlet? Are you sure? Yeah, let's try and see. Okay. Đó, lại bên đây rồi. We can, after we eat, we can do yoga. Oh, yeah, it works. Oh. I guess nobody using it, so it's kind of... Yours is open too, right? Đi cắm trại mà có điện để gắn máy hít luôn, đỉnh của đỉnh. Yeah, khỏi luôn phải sợ. Nhưng mà anh Huy chút nữa mang thêm vài cái giớ nữa, nó trong đây nó hơi lạnh. Yeah. Đang chụm nước nè, hai cái máy sưởi. Ủa. 那个插座只能插一个啊，那个插线板。害怕它会那个呀。 Is this something sit on? Yeah. It's cold now. Ồ, giờ gắn cái đèn để chính giữa đây là có thể sáng nguyên cái trại, cái lều. 这个能挂多长时间？ Chuẩn bị nấu hot pot nha mọi người. 这个电。那万一待会儿熄掉了怎么办？还可以充啊。哦，充电的。 Nó giữ như quỷ, con chó giữ như quỷ. Nhớ không? Câm. Con chó này nó giữ. Tối nay là đớp nó luôn. Dạ, mình chưa lấy blanket của mình nữa. You cold? Này nó hơi tối cho anh Hy nè. Anh Hy ăn chili hả? Yep, hơi tối. Anh đã ăn. Em ăn mì. Mì gói. That's the next level. Yep, we Asian can't live without hot pot. Hot pot in the middle. Yep. Con chó đâu rồi? Chó giận quá nó ra kia nó ngồi rồi. Jojo, Jojo. He's behave now. Is it there? Oh yeah, it's still now. Yeah, I know. Yo-yo. Yo-yo or not Jojo? Yo-yo. Is it? So is it J-O, J-O? Yo-yo. Oh, Y-O, Y-O. Yo-yo. Yo-yo. Dạ, no. Cái đồ mà bỏ lên tay quán á. Yo-yo. Oh, make nice snack. 这个怎么办？ Ê, đi cắm trại mà cũng có bia nữa hả? Cheese. 好像因为不可以有牛。 Không có 悠悠拿个书包。 đem theo thớt, đem theo đồ nữa chứ. 我忘记了。我也不能把它放到车上，不然没有油了，明天回去你知不知道？ Cho thịt bò nữa. 盒子里面没。 Yeah. 我有好多个盒子。
Nó có thêm ớt khô, Okay, let me get some light. There ớt you khô, go. muối, dầu ăn, Okay, Yeah, fast. but Should I yeah. put the meat now? da, So okay. garlic, rồi chị cũng có black pepper có luôn. Này là gì vậy? Trà. Is this tea? Oh yeah. Cái trà này giống trà ấy nè, bỏ thơm á. Yep. Gì nó cũng có hết trơn á. Oh, so our tea bag bỏ vô. put in here. Bỏ Yeah. mấy bịch trà vô đây chứ không để lạc đi đâu hết trơn. Ừ. Ủa nó nãy nhiều mà. Đâu? 我们吃饭了，你在那里玩。 Xong rồi, lẩu mì. Con gà nướng sẵn luôn à. You know, Ming, I should have brought the. You weigh a little bit more. Yeah. It's fine though. So what you want? Yeah. So Chính nè. where's more chocolate? Quite the line. Ming, you want this? Mì nè. 300 Có thịt bò or nè. 250? destroyer. Yeah, 250. Ơi do vậy. I don't think this is designed for a spoon. Oh, what's that? Oh, What do you mean? You wanna? give him a fork. 你还有盖子吗？你没有带盖子啊？ I'll put one there. Này rau củ quả. 这个新的的， 可不可以玩这个游 I got it, Ming. Có cả bánh gạo nữa mới ghê She chứ. can one more pack for you. Yeah. Có cả bánh gạo. That one is hard to eat. That one is slippery. That's alright. 它小一点。 Actually, yeah, it is very slippery. You use that. You need the other one. Ngon. Thank you. Nước gì giống gì á. Small. Small. 小心烫。 The snowmobile for sure. Oh. Yeah. It's done for sure. Mấy người chạy xe tuyết. 那个明明是我们家悠悠最喜欢的，你看那个我们家 Rồi nó nhìn nó ăn kìa, tội nghiệp không kìa. 他爱吃这个汁。 Nó ăn rồi mà nó làm nó giọng nó vậy đó, như như nó đói vậy đó. Nhiều quá giờ còn quá trời. Next time I'm gonna bring everything that can warm me up. Hot chocolate. Đốt lửa trong mùa đông nè, coi thử có lên không nè. Không lên là khóc nhè luôn. Không, nó lạnh quá đốt cũng hơi bị khó. Thôi à. It's snowing. Right? Yeah. Yeah. Tuyết rơi à. Chút nữa đi lụm thêm củi bỏ vô. I think we good. Một mớ củi luôn. Yeah. I think we will be good. Bỏ cái củi kia sơ sơ vô đi. Bên hông cho nó khô á, nó mau cháy á. Tắt mất tiêu rồi. Dây bỏ nhét cái vô này nè, lấy cái cây á. Tắt mất tiêu rồi ha. Đừng có đá cái lá ngoài quá gì nữa nha. Nãy có chút xíu cho mấy. Nó ướt là nó bị khô mất. Nhưng mà nó không có cháy gì đúng không? Không phải đó đâu. Chết. Nó cháy chờ nó hết rồi. Nó cần chỉ cần cháy cái củi nhỏ xíu, nó hơi ướt á. Lạnh quá, nó ướt quá. What now? Đem thêm đồ nghề ra nữa. Gì hả anh này? Giờ phải đem đồ làm rửa ra chứ nó không cháy. Hand sanitizer nó cũng đâu có cháy đâu. Ủa sao giờ ấm vậy ta? Tay em không thấy lạnh. It's burning. Ủa em máy ra hỏi.
không cháy nữa, thổi tắt luôn. Xong viên đang cháy nó tắt thôi. Được về đúng không? Một về. Trời thổi sao tắt luôn. Giờ mà không cháy nữa là đi ngủ nghe. Lạnh muốn chết rồi. Ok, more. Yeah, straight it out. Not fired up, we go bed. Lần này lần thứ 2 đốt rồi đó. Lạnh quá, cái gì nó cũng lạnh hết, nó không có cháy. Mấy cái cỏ nhỏ này nè, nó cháy một xíu nhưng mà nó không có chịu bén lửa lên. Rút cục gì lửa cũng lên. Did you see the water around here? What's that? I don't see a light over there. What? Good job. Yeah. Đang nướng hot dog rồi. Anh đi nướng hot dog. Lửa quá trời luôn. Lửa này mà nướng khoai lang chắc ngon á. Vậy mà mua khoai lang quên đem. Để cho nó ra xíu, nó hơi nóng. These are big. You bought a big one and small one. God, I thought we were gonna grill, so I bought the big one. I know, right? Grayson. Open it. Well, it's gonna splash everywhere. You gotta bring it up. Yeah. Okay. Nãy giờ đi kìm cái vòi này mà kìm không ra. Làm đứng vô nhà tắm, đứng hứng nước. Rửa chén đi đâu không rửa chén. It's stuck, man. Let's soak for a bit. 你直接在这里面冲呀！这会站，这会站，这会站着到处都是啊！我先这样洗一下，等我最后冲啊！这会站着到处都是。 Trời ơi là trời. Cái này là cái cực nhất nè, rửa chén là cực nhất rồi. Vừa sáng lên. Giờ nó ngủ nó rối hết rồi. 还好我带了这个被子。 Nó ngủ mà nó đen như nó ở nhà, nó đen gối đen mền, nó chiếm hết chỗ. 对呀。 Yeah, you can. Yep. You see me? 盖这个。 Yep. Can I try to take a picture of you guys? No, you can't take. It's 我们以 recording. 前在中国。 It's filming. Huh? Yeah, you just go around slowly. It's filming. You see it? 会不会有人打开这个在那 The 里？ video. Yeah, you recording. Go around the room. Interview everyone. 待会儿我们俩一起去 You 上 done? 洗手间再睡啊。 No, are you done? Okay, see here. You two. Go bed. Ngủ hai mẹ con nó cái giường. Có hai cái giường 6 người, 2, 4, 6. Mà hai mẹ con nó có cái 6 người, hai cái giường mà hai mẹ con nó ngủ hết nửa cái giường. The only problem Let is me get the flashlight. we have no heat. Can we do a video? Yeah, I'm out doing the Everything video. else is fine. Nè, nó dẫn theo con nó. Nó. Em được. Em được đó. Cái nó ngủ hết một cái giường. Nó ngủ hết nửa cái giường. Giờ con này nó ngồi đây. Nó ngồi đây thôi. Chó đi theo nữa nè. I mean that heater
don't see. Chỉ Nguyên ngủ thôi. Lạnh kinh khủng. I'm gonna keep this on my chest. Oh, I don't even know where my phone is. You wanna keep it in your chest? Keep it warm. Oh. Yeah. Mình giật điện thoại rồi. Ngủ thôi, mới có. Bây giờ chắc 11 giờ đó hả? Ngủ nè. Mấy đứa này nó nằm ngay đây là kiểu nào nó cũng bị đem đè đầu cởi cổ. Không thấy nắng. Sophie. Rồi sáng sớm đi. 1 triệu đi. Trời ơi, tè tùm lum đi. He's shaking. Nó lạnh quá. Dạy đi chứ. Phá chết rồi 8-9 giờ rồi đó. Mấy đứa này nè, hồi tối á nó ngủ mà không biết nó ăn cái giống gì mà nó đi vệ sinh 2-3 lần không có ai ngủ được hết trơn. Why you gotta go to the bathroom like 2-3 times? You like go back and then you go now. My head is like freezing at night. And my nose. When you sleep, right? Did you fall asleep? Yeah. And you can still not move at all. I can't even move. Trong cái lều này thì ngủ cũng được thôi, nhưng mà cái chỗ chỉ có cái đầu mình nó hơi lạnh. Xong rồi cái giường á, ngay chỗ cái này nè, giữa hai cái giường à, cái hơi lạnh nó lên á, quá trời luôn. Nhưng mà cũng ngủ được thôi. You ready to go out and play with snow? Of course, yeah. 你吃了早饭可以玩。 No, you're gonna stay inside. Well, my mom said that when I'm done eating my breakfast, I can go. Okay. Do you have fun? Yeah, I'm Yeah. fine. Yeah. Vui. Nó là cái người đòi đi nè. Alright, giờ mình sẽ đi. Okay. Đi giúp mẹ. Giờ mình sẽ đi giúp mẹ xong rồi mình sẽ quay vòng vòng cho coi, tại tối hôm qua tới cũng trễ nên không có thấy đường để quay. Rồi có cái nhà vệ sinh. Giờ mình sẽ miệng xong rồi mình sẽ đi vòng vòng coi đây có cái gì. Đi chưa? Mắt nó ra sau. Cũng không lạnh lắm, anh thấy lạnh không? Đây là cái trại của mình ngay đây. Yeah. Lạnh cái đầu. Tối ngủ thì chỉ thấy lạnh cái đầu thôi. Hôm qua đi cái lều này có thể dành cho 4 mùa được. Xuân hạ thu đông. Xong được đây là đồ của hôm qua đem đồ ăn nè. Lều. Hôm qua nướng hot dog ở ngoài bên này. Hồi tối đốt củi ngay đây. Trời hành ra rừng ăn nè. You enjoy your ramen, Vinh? Yeah. Hello. Anh đi ăn hết cái gì? Ramen nè. Sướng quá mà. Just now. Here, Riley. Blow that off for me. Ready? And go. Ngồi để cho nó thổi hết nguyên cái đám trứng này nè. Riley. Nhìn chợ. Thì mọi người bắt đầu dọn dẹp chuẩn bị đi về. Đây là những người chơi snowmobile. Ở đây người ta cho điện luôn. Hên có điện này mấy hít trong mà lạnh chết. Mỗi cái cam nó sẽ có một cái trụ điện như thế này. Mở ra được. Yeah. Có thể chạy được 20-30 em, 50 em. Cam khá là rộng.
cho 6 người. Close it and the doors open it back up. Hả? Too much. Đi bỏ vô dừa, giờ về bỏ không dừa. Do we get the food there? Giờ nhét con vô. Not fit. Whoops. Can you hold this? Cái xe nè, ông để xe làm sao giờ nó chết máy rồi. Bây giờ thì nhờ bạn mình để chạy lại cái máy kìa. Yeah. Tối ổng cũng qua bên này. Ông này em cũng qua đây, ông khen bên này nè, ông đốt lửa bên này nè. Anh ơi, ấm quá nè. Trời ơi. Tối không biết ông ngủ đâu mà ông đi cái xe đó, không biết cái ông ngủ bằng gì, chắc đừng nó ông ngủ trên xe đó nha người ta. Xe của ông. Mấy năm về trước lúc mình ở nè. Oh no, I got a message to the dumpster. Giờ đi về thôi. Tại vì hôm nay đáng lẽ là phải đi bộ leo núi một xíu, nhưng mà tại do có một cái em bé nhỏ với một con chó nhỏ nên mọi người tranh thủ về sớm, chứ sợ lạnh quá bệnh em bé, nên chương trình tới đây là kết thúc. Bye.